My name is Sang and I'm your teacher today. Xin chào các em, hôm nay thầy tên là Sang và thầy sẽ là giáo viên của em ngày hôm nay. Today we will have an interesting lesson that you will like it. Hôm nay chúng ta sẽ có một bài học rất là thú vị và các em sẽ thích nó. That's in Unit 8 on screen và đó là bài số 8 on screen. Lesson 1 Vocabulary, Film and Book Genre và đó là bài lesson 1 từ vựng về các thể loại phim và sách. Okay, now look at the unit title and explain the meaning. Now, bây giờ các con hãy nhìn vào cái tựa đề của unit và giải thích cho thầy biết nghĩa của nó là gì. On screen refer to the film, TV and video sites such as YouTube. Nhìn vào tựa đề và chúng ta sẽ thấy từ on screen có nghĩa là trên màn hình. Và nó sẽ liên quan tới những bộ như là phim hay là mình xem trên TV hay là những cái video trên những cái website như là YouTube và những cái website khác. Look, listen and repeat. Các con hãy nhìn, lắng nghe và lặp lại. Genre, genre, genre. And now take a look at the picture and the words and guess what does this word mean. Thì con nhìn vào bức tranh này và nhìn vào những từ này thì con sẽ đoán được nghĩa của từ này là gì. Ok, now look at this word and spell it. Bây giờ các con hãy nhìn vào cái từ này và đánh vần. G-E-N-R-E, genre. And this is a noun. Và đây là một danh từ. And now, can you guess what does this word mean? Các con có thể đoán được cái từ này nghĩa là gì không? Yes. Vietnamese means thể loại. That's right. Now, open your book. Page 78 and 79. Các con bây giờ mở sách ra, trang 78 và 79. Look at the photos on page 78 and 79 and tell me what do you know about those films. Thì các con nhìn vào những bức tranh này ở trang 78 và 79 và sau đó nói cho thầy nghe những gì mà các con biết về những cái bộ phim này. Maybe that's about the name of the films, the actor, the director and the plot. Các con có thể cho kể cho thầy nghe là tên của bộ phim là gì nè, diễn viên, đạo diễn, nội dung về những bộ phim này. Look at this picture and tell me what do you know about this film. Và con nhìn bức tranh này đi và nói cho thầy nghe bộ phim này về cái gì. Yeah, it's so easy. Dễ quá. Okay, now Avengers Age of Ultron 2015. Bộ phim này là bộ phim về Avengers và nó vào 2015. Yeah, it's so easy and you have already watched it. Và hãy tin là các con đã xem rồi. Yep. The next picture. What do you know about this film? Oh, horror film. Các con nhìn vào bức tranh này đi và nói cho thầy nghe bộ phim này tên gì? Về cái gì? Nó rất kinh dị. Yeah. I will show you the name. Bây giờ thầy sẽ cho biết các con biết nó là bộ phim gì ha. The Wolfman 2010. Bộ phim này là về đầu tiên là tên là The Wolfman và nó vào năm 2010. Yeah. Yeah. And picture C. What do you know about this film? Romantic film, maybe. Thì đây là mình nhìn bức tranh C đi và mình sẽ thấy là bộ phim này nói về cái gì. Maybe nó là phim tình cảm ha. Let's go. Yeah. Now, I will show you the name. The Age of Adeline 2050. Các bạn xem phim này chưa nhỉ? Chứ thầy chưa xem.
Oh, look at this picture, and you know the name and the genre of this film. Mình nhìn vô tranh rồi xong mình biết là bộ phim này tên gì luôn, vào thể loại gì luôn. It's a comedy film. Yeah, và đó là bộ phim hài. Look. Em là bà nội của anh. Gentifeted. Và đó là bộ phim tên là Em là bà nội của anh. Và năm 2015. It's a Vietnamese film. And we should support our films. Và chúng ta nên ủng hộ nền điện ảnh của nước nhà ha các bạn ơi. Look at this film and can you tell me what do you know about this film? You can see many people walk, dance and sing. Hãy các bạn nhìn vào bộ phim này đi và con nói đi về bộ phim này. Người ta đang đi kìa và nhảy và hát. Yeah, let's see about what is this film nè. Mà tên bộ phim là gì? That's Mamma Mia. Mà bộ phim này tên là Mamma Mia. 2008 và nó sản xuất vào năm 2008, được công chiếu vào năm 2008. Và nó một phim này thể loại musical film, và đây là một thể loại nhạc, phim nhạc. This picture and tell me what do you know about this movie. Bạn có nhìn vào tranh này và nói hay nghe biết là bộ phim này là gì. It's an action movie. Các con có thể biết đó là một bộ phim hành động. Because we can see a tank, many cars, and the man is flying. Mà con có thể thấy một cái chiếc xe tăng, nhiều chiếc xe hơi và một người đàn ông đang bay. Yes. And the name is Fast and Furious 6, 2013. Bộ phim tên là Quá nhanh quá nguy hiểm 6 vào năm 2013. Yes, maybe The Rock is in this movie. Có thể là thời này là một phim này The Rock còn đóng. Take a look up the objectives in this lesson. Và mình nhìn vào cái mục tiêu của bài học này ha. By the end of the lesson, you will be able to. Và khi mà hết bài học này các con sẽ làm được gì? Get an overview about the topic, film and book genres. Và khi mà con có thêm một cái gọi là kiến thức chung về cái topic này. Get vocabulary to talk about films and book genres. Và con có thêm một số cái từ vựng để làm gì? Để nói về những cái thể loại sách và phim mà con thích. Zoom in the first part, presentation. Và chúng ta tới với phần đầu tiên, presentation. Let's learn some vocabulary. Và bây giờ chúng ta sẽ học một vài từ vựng nhé. Listen and repeat. Bây giờ các con hãy nhìn vào và lắng nghe và đọc lại nào. Animation, animation, animation. Animation. When you look at this picture, you will know this word means. Thì con có thể biết được nghĩa của từ này là gì rồi ha. And this is the moving image created from drawings, models, etc. that are photographed or created by a camera. Thì thường nó tạo bởi camera. And how do you spell this word? Thì con đánh vần từ này như thế nào? A-N-I-M-A-T-I-O-N. Và mình sẽ đánh vần là như thế. And that's it, a noun. Và nó là một danh từ. Ok, now repeat. Animation, And that's in Vietnamese means meaning. Và đây là nghĩa tiếng Việt hoạt hình. Okay, listen and repeat. Comedy, comedy, comedy. Mr. Bean is a comedy. That is a type of film, like a book, that is intentionally funny either in its characters or its action. So, how do you spell it? C-O-M-E-D-Y. And this is a noun, nó là một danh từ. And in Vietnamese, that means hài. And repeat. crime, crime, crime. Crime. And that is books.
films and TV shows about crimes being committed and investigated. And how do you spell this word? C-R-I-M-E, and it's a noun. And Vietnamese meaning is hình sự. Listen and repeat. Graphic novel, graphic novel, graphic novel. Look at this picture and look at this. A book containing a long story told mostly in picture. A long story with picture, but with some writing. And that's a graphic novel. How do you spell this word? G-R-A-P-H-I-C-N-O-V-E-L. Graphic novel. Vietnamese meaning is tiểu thuyết bằng tranh. Novels is tiểu thuyết. Graphic là những cái tranh vẽ ha, cho nên gọi là bằng tranh. It's not a manga. It's not a comic. Nó không phải là manga, truyện tranh của Nhật Bản, và comic, những cái truyện tranh của bên châu Âu như là Marvel hay là DC, mà nó là một cái tiểu thuyết và được kể thêm bằng tranh. Science fiction. Science fiction. Science fiction. Yeah, science fiction. And you can see Avatar is a science fiction. Star Wars is a science fiction movie. And that is books, films, or cartoons about an imagined future, not in today, in the future. Especially about space, travel, or other planets. And how you spell this word? S-C-I-E-N-C-E-F-I-C-T-I-O-N. Or you can say this sci-fi. S-C-I-F-I. And that's in now. Và các con có thể thấy từ science fiction. Ngoài ra mình còn viết tắt là sci-fi. And Vietnamese meaning is khoa học viễn tưởng. Thriller. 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 A book, play, or film with an exciting story, especially one about crime or spying. How do you spell this word? T-S-R-I-L-L-E-R. And that's a noun. Và đây là một danh từ ha. And what does this mean? Giật gân or leaky. Now listen and repeat. Genre. Genre. Animation. Animation. Comedy. Comedy. Crime. Crime. Graphic novel, graphic novel. Science fiction. Science fiction. Thriller. Thriller. Now, take note. You can stop the video and take note. Bây giờ cũng có thể dừng cái video lại để viết bài ha. Genre. Animation.
comedy, crime, graphic novel, science fiction, thriller, Okay. Now we play the game name swarm to review the vocabulary. Bây giờ mình chơi trò swarm để review lại những cái từ vựng của mình ha. Okay, how to play? I will show you word. For example, baby shark. Count that word on the next line. Are you ready? Let's count. Con đếm được bao nhiêu cái? Read the sentence that's next to your answer. Con đọc cái câu kế bên cái số đó thì là nghĩa là con chọn đáp án đó. Ví dụ, baby shark is cute. Khi con đọc câu baby shark is cute, con sẽ chọn số 5. If you are right, you get the same points at the answer. Có nghĩa là con sẽ được số điểm bằng với cái số điểm mà của cái câu hỏi đó. Ví dụ như là con có 5, con đếm được 7 con trả lời đúng 7, con trả lời số 7, có nghĩa là con sẽ được 7 điểm. Let's go. Now, read the sentence that's next to your answer. Baby sharks swim very well. And that means you have 7 points. Thì ở đây có nghĩa là con được 7 điểm, tại vì ở đây có số 7 ha. But there will also be other words to trick you. Thì có một vài từ nó sẽ lừa con ha. Let's go. Number 1. Read it. Chandra. Ready? Go. Count, count, and count. How many did you read? 5, 6, or 7? And read the sentence. That's right. Fantasy is not Lucy's favorite genre. And you have 6 points. Great. Ooh. Read it. Animation. Let's go. Ready? Go. Let's count. Let's count. How many? How many? How many? Let's count. Let's count. Let's count. How many? How many? How many? Go. Now show me your answer. How many did you read? 8, 11, or 15? Yes. The quality of graphics and animation is excellent, and we have 11 points. Which word? Read it. Comedy. Let's go.
Are you ready? Are you ready? Oh, count it, count it, count it. How many you can count? How many you can count? Let's go, let's go, let's do it. Let's count, let's count, let's count it. Do, count. Do, count. Okay. Show me your answer. How many did you read? 8, 11, or 12? Yes, Mr. Bean is a rated comedy television program series, and we have 12 points. Remember, read the sentence next to the answer. Lesson number 4. Read this word. Thriller. That's right. Let's go. Are you ready? Let's go. How many can you count? How many can you count? How many can you count? Count, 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 count. Let's go. Count, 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 count. Oh, so slow. How many did you read? 14, 16, or 18? Hooray! 14. He played 3 different roles in the third series of the spy thriller series Dangerman. And you have 14 points. Let's go. Exercise time. Now, look at exercise 1 in page 78. Work in brackets to check the meaning of the words in the past. You can use dictionary. And after that, complete the table with the words. There is one example. Action is for the films. And now tell me other words, where they go. And after that, you will listen and check. You have 2 minutes. You can pause the video in 2 minutes and do it. And after that, we'll show you the answer. It's so easy. Now, listen and check. Unit 8. Vocabulary. Exercise 1. Films. Action. Animation. Musical. Books. Graphic novel. Manga. Mystery. Books and films. Adventure. Comedy. Crime. Drama. Fantasy. Horror. Romance. Science fiction. Thriller. Okay, listen again. Sau đó mình sẽ viết đáp án vào ha. Unit 8. Vocabulary. Exercise 1. Films. Action. Animation. Musical. Books.
graphic novel, manga, mystery, books and films, adventure, comedy, crime, drama, fantasy, horror, romance, science fiction, thriller. Okay, now look and take note. Bây giờ mình nhìn và mình viết vào ha. Films, animation, musical. What about books? Graphic novel, manga. And this is about the books and films. Now you can take note. Now, look at the table and I will show you something. Some of the genre words are used in combination with another noun, like book, novel, film, or story. Example, a horror film, a horror novel, or horror story. But other words are used on their own, such as an animation or a comedy. Now, look at the exercise 2 on page 78 and 79. Bây giờ mình nhìn vào bài tập số 2 nhé. Look at the film photos A to F. Choose the correct words in exercise 1 to describe each film. Bây giờ mình sẽ nhìn vào từ bức tranh số A với tranh F và sau đó mình sẽ chọn từ trong exercise 1 để mô tả những bộ phim này. Yeah, look at the film poster A, page 78. Bây giờ thầy sẽ cho một ví dụ nhiều bức tranh số A đi ha. Which words you can describe this film? Bây giờ cái bộ phim này thì mình sẽ dùng từ nào để mô tả? Yes. Adventure or fantasy or action. Mình có nhiều từ ha, như là adventure hoặc là fantasy hoặc là action. B, and tell me what do you think? Yes. Maybe it's a horror. Good. What about the C? Yes, romance. Super funny film in the picture D? Oh, so easy. Comedy. And picture D, and picture E. Yeah, musical. And what about the picture F? Of course, action. Practice time. Exercise 3, page 78, 79. Read all the quiz titles, the statements, and the questions. Okay, now do the quiz by yourself and read the result for your answers in the key. Rồi, cá nhân đi, mình làm bài tập, mình làm quiz sau đó mình đọc lại kết quả trong cái khung. Okay, now check the key. Key, mostly A answer, như hầu hết các câu của con là A. Mystery and fantasy are your favorite genres. Đó là con thích thể là trinh thám và
fantasy. You like reading horror story and watching science fiction films. Còn nếu như mà ai chọn mostly be anxious thì có nghĩa là your adventures and drama are your genres. You enjoy reading thriller and you love watching action films. And if you have a lot of C, that means you comedy and romance are your genres. And you love watching a good musical. Bây giờ con biết cái thể loại nào con thích chưa? Yeah, thú vị ha. And now, compare your answer with your partner and say whether you agree or not agree with the results. Why? Exercise 4, page 79. Watch or listen to 4 people, Will, Emma, Elizabeth, and Alicia talking about their favorite books. What genre is each book? 3 of the people mention the genre, but 1 does not. You need to deduce the genre from the information you hear. Thì đây có 3 người đề cập đến cái thể loại và 1 người không có. Mình phải phân loại các thông tin ra ha. Okay, now listen and check the answer. Unit 8, Vocabulary, Exercise 4. 1. Will. Will, what's your favourite book? The Girl on the Train's the best book I've read in a long time. It's about a missing woman. It's a crime novel and it's very exciting. The author's Paula Hawkins. 2. Emma. Emma, what's your favourite book? I absolutely love the Divergent trilogy. It's basically a science fiction story about a society where young people are separated into different groups at the age of 16. The films are really good, but they're not quite as good as the books. 3. Elizabeth. What's your favourite book, Elizabeth? My favourite's Manga Man by Barry Liger. It's a science fiction graphic novel, but it's also a romance. It's really original and entertaining. I've never read anything quite like it. 4. Alicia. Alicia, what's your favourite book? The novel I've just finished reading's about a young woman who has to manage the family business when her parents die. She has a lot of problems with the people who work for her and almost loses the business as a result. In the end, she wins everyone's respect when she manages to save the company. Okay, that's it all. That's all. And now tell me about the will. Yes. What's about the Emma? Yes. Elizabeth. And Alicia. Yes. Okay. Now look at the answer. Well, talk about crime. Emma likes science fiction. Elizabeth likes science fiction, or you can say science fiction, graphic novel, or romance. And Alicia does not mention the genre, but is a drama. Thì ở đây mình có Will là crime, Emma science fiction, Elizabeth là science fiction, or you can say science fiction, graphic novel, or romance. Còn cuối cùng là Alicia, mình không biết là thể loại gì, nhưng mà dựa theo câu chuyện thì mình có thể đoán được đó là drama. Now, move to production. Okay, look at exercise 5, page 79. Work in groups. Take turns to describe a famous book or film using the key phrases. Guess other people's books and films. Example is a science fiction film. It's very entertaining and sometimes quite scary. It's about JD called Luke Skywalker. Can you tell me what is this film? Yeah, we can see the name JD. Mình có thể thấy một người nhân vật đó tên JD. Và đây là một cái science fiction film. Thì mấy bạn nghĩ là gì? Phim nổi tiếng lắm. It's a famous film. Everybody know it. Nó có một câu cửa Mỹ rất là hay ha. Giờ làm meme luôn các bạn ơi. Yeah. It's Star Wars. Nhớ câu I am your father. Yeah. That is this film.
Okay, what you need to do. Prepare your ideas. Chuẩn bị sẵn ý tưởng đi. Work in groups to describe your films or books using the key phrases and guess the ones your classmates are describing. Tả cái phim hoặc là book sách mà mình dùng mấy key phrases và nó đoán. Let's go. You should wait until your classmates have finished their description before you guess. Phải tả xong thì mới được đoán nha, không được chen lên trước. Which of films or books you would most like to read or see and why? Sau đó mình sẽ làm một cái list. Sau đó các bạn sẽ chọn cái phim nào mà bạn thích nhất và tại sao. Bây giờ thầy sẽ cho các bạn 5 phút. Các bạn có thể dừng cái video này trong vòng 5 phút. Sau đó mình sẽ làm vấn đề cái chuyện này ha. Consolidation. Nào, giờ mình sẽ nhìn lại những gì mình đã học rồi ha. Let's go. Okay, look at objectives and tick what you have learned. Bây giờ mình sẽ nhìn vào những cái objective và sau đó mình sẽ đánh dấu tích nếu như mà những cái này mình đã học rồi. What have we learned in this lesson? Gain an overview about the topic, film and book genres. Học chưa? Ok, đúng rồi. Gain an vocabulary to talk about film and book genres. Có không? Yes. Okay, now look at the homework. Oh, homework time. And you will know what you do at home. Bây giờ mình sẽ nhìn vào homework ha. Learn new words by heart. Mình học bài học từ vựng vô. Your workbook page 50. Practice vocabulary 8. And make sentences with new words. Nhớ là tạo các câu với lại những cái từ vựng mới nha các bạn. Thì các bạn sẽ nhớ được dấu hơn. And that's in the end of our lesson. So, thank you very much and say goodbye. And see you again in next lesson. Thì đó là bài nguyên tất cả bài học ngày hôm nay và chúng ta sẽ tạm biệt nhau và rồi chúng ta sẽ gặp nhau là một cái bài học khác, bài học sau ha. Let's go.